Xin chào các bạn. Clip này thì mình sẽ review về skill của con Zigade. Zigade ở trong game này nó sẽ có 3 dạng. Dạng 10%, dạng 50% và 100%. Khi các bạn lấy được ở sự kiện Bit War, Red Draw hay là ghép mạch, các bạn sẽ lấy được ở cái dạng này 100% luôn. Dạng 100% này thì tổng chỉ số của nó rất là cao, 708, cao hơn so với những S cộng cũ. Tuy nhiên là cái chỉ số tấn công của nó không phải cao, 191. Thủ thì thiên về vật lý 121, nhưng mà đặc biệt là cái chỉ số máu 216 rất là cao. Do đó các skill của con Zigade này chủ yếu là dựa vào chỉ số máu của nó. Ở đây Zigade nó sẽ sử dụng cái bộ Potential dạng kỹ. Nó sẽ sử dụng quà của hệ rồng. Rất là nhiều con sử dụng quà của hệ này. Ví dụ như Senia cũng sử dụng này. Duyên của nó dòng cuối là đủ bộ 3XYZ luôn, thì sẽ được cộng thêm 7,5% giảm thương. Trước khi review thì mình cũng chia sẻ một chút, đó là những S cộng gần đây thì mình chỉ dịch qua để hiểu hết phần nào skill của nó thôi. Đến khi mình làm lại clip như thế này thì mình buộc phải dịch lại toàn bộ về skill của nó này và test ở trong trận đấu để biết được các hiệu ứng của nó, để có thể đem đến một clip review skill một cách hoàn chỉnh và giúp các bạn có thể hiểu rõ hơn về skill của nó. Đôi khi thì clip cũng dài đến 15 phút lận. Thì nói vậy để các bạn biết rằng nó là review skill một con cũng không hẳn là đơn giản so với cả những S cộng về sau, tại vì bộ skill của nó rất là dài và nó rất là khó hiểu. Mặc dù vậy nhưng mình vẫn muốn làm một cái clip review skill một cách hoàn chỉnh nhất. Ok, mình chỉ chia sẻ thế thôi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm đến các clip review skill những S cộng mới của mình. Về Zigade thì nó sẽ có 3 dạng, 10%, 50% và 100%. Ba dạng này thì skill nó khác nhau. Thì mình sẽ review skill của dạng 100% trước. Dạng 100% này thì skill 1 của nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 100% PA attack, đồng thời sẽ tăng cho bản thân 10% máu gốc và giảm thương trong vòng 2 lượt. Hai của con Zigade dạng 100% này thì nó sẽ tấn công ngẫu nhiên hai mục tiêu với 120% PA attack, đồng thời nó sẽ đặt lên mục tiêu đó hiệu ứng tế bào. Hiệu ứng tế bào này thì nó cứ đặt lên địch thôi. Và kèm theo đó là hiệu ứng đất lên địch trong vòng 2 lượt. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu về hiệu ứng tế bào này. Tế bào này thì nó sẽ có tác dụng đó là nó sẽ không cộng dồn này và không thể bị xóa bỏ này. Nó sẽ giảm của địch đi 10% tốc độ và 10% song công. Khi mà Zigade đặt hiệu ứng tế bào lên một lần nữa thì con tế bào cũ sẽ bị thay thế bằng tế bào mới, đồng thời thì Zigade sẽ được hồi máu bằng 10% máu gốc của bản thân dạng 100% này, nhưng mà nó sẽ không vượt quá 300% PA attack. Và hiệu ứng tiếp theo đó là hiệu ứng ấn đất. Hiệu ứng ấn đất này thì nó cũng không cộng dồn này và không thể bị xóa bỏ này. Và nó có tác dụng đó là khi mà địch hành động xong thì sẽ bị choáng trong vòng 1 lượt. Ở đây mình nói là 1 lượt thôi, nhưng mà nếu mà mình lấy ví dụ thì có lúc đến 2 lượt lận cơ. Thì như các bạn thấy địch đã bị choáng. Và địch vẫn tiếp tục bị choáng. Thì mình dịch ra là 1 lượt, nhưng mà trong trận đấu thì nó đến 2 lượt lận. Đặt ở lượt đầu tiên và đến lượt thứ 4 bắt đầu nó mới được hồi. Skill 2 đặt lên địch cái hiệu ứng này nữa, các bạn sẽ thấy Zigade được hồi máu này. Đó là tác dụng của thay thế tế bào cũ bằng tế bào mới sẽ được hồi máu bằng 10% máu gốc bản thân ở dạng 100%. Skill 3 của con Zigade thì nó sẽ tấn công ngẫu nhiên 3 mục tiêu và với 220% PA attack. Đồng thời nó sẽ mất đi 20% máu hiện tại. Hiệu ứng tế bào lên những mục tiêu đó, đồng thời nó sẽ kích hoạt tất cả những tế bào của địch trở thành một cái hiệu ứng trừng phạt trong vòng 1 lượt. Ở đây cái hiệu ứng trừng phạt các bạn sẽ được xem thấy đó là ký hiệu chữ Z rất là to trên địch. Đặt hiệu ứng Z này lên địch. Như bạn thấy là những con nào mà đang có hiệu ứng tế bào thì nó sẽ bị kích hoạt cái
hiệu ứng Z trừng phạt này. Cái hiệu ứng Z rất là to này, đó là trừng phạt. Nó có tác dụng đầu tiên là không thể bị xóa bỏ, không cộng dồn này. Địch mà dưới hiệu ứng này đánh lên những đồng rồng hoặc gậy đất của bên mình chỉ có thể gây ra sát thương chứ không kèm theo hiệu ứng của skill đó. Một câu hỏi được khá nhiều bạn hỏi đợt trước, tại sao con Mega Rayquaza nó không hất tung Z lên trên trời được? Nguyên nhân là do cái hiệu ứng này. Hiệu ứng này làm cho Mega Rayquaza chỉ gây ra sát thương thôi, chứ không kèm theo hiệu ứng thổi bay hay là các hiệu ứng khác của skill. Ở dạng 50% này thì skill 1 của nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 100% PA attack và đồng thời sẽ tăng cho bản thân 10% giảm thương và 10% PA attack trong vòng 2 lượt. Còn đối với skill 2 của nó thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 180% PA attack. Đồng thời sẽ mất đi 10% máu hiện tại để đặt hiệu ứng tế bào lên mục tiêu đó, và đồng thời đặt thêm một lớp hiệu ứng, đó là mũi tên độc trong vòng 3 lượt. Hiệu ứng mũi tên độc này nó sẽ được cộng dồn 3 lần. Mỗi cái hiệu ứng này nó sẽ gây ra sát thương bằng 15% máu gốc của con Gigade dạng 100% trước khi địch hành động. Và cái hiệu ứng này nó sẽ tăng thêm 30% sát thương nữa khi địch là hệ bay. Về skill 3 của dạng 50% thì nó sẽ tấn công ngẫu nhiên hai mục tiêu với 240% PA attack và đồng thời nó sẽ mất đi 20% máu hiện tại để đặt hiệu ứng lên những mục tiêu đó. Đồng thời nó cũng tương tự dạng 100%, nó sẽ kích hoạt cái hiệu ứng trừng phạt lên địch trong vòng một lượt với những địch nào mà đang có hiệu ứng tế bào. Thì đó là 3 bộ skill của con Gigade dạng 50%. Tiếp đến là dạng 10%. Ở dạng 10% này thì skill 1 của nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 150% PA attack và đây là sát thương thực, bỏ qua cái thủ của địch. Và cái skill 1 này sẽ tăng cho bản thân nó 10% tốc độ và 10% PA attack trong vòng 2 lượt. Với skill 2 của dạng 10% này thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với 180% PA attack và đây cũng là một sát thương thực. Và nó sẽ kêu gọi những đồng đội nào khác, đồng đội Gigade dạng 10% khác lên tấn công cùng địch đó bằng skill 1. Đây các bạn sẽ thấy nó gọi bầy cùng đánh. Còn về skill 3 của dạng 10% này thì dạng 10% này không có đòn ulti. Nó chỉ có là khi nào mà nó đầy nộ giống như thế này thì nó sẽ có tăng thêm 30% tỷ lệ hút máu và 30% sát thương thực. Thì mình đã giới thiệu qua về bộ skill của cả ba dạng 10%, 50% và 100% rồi. Bây giờ đến phần nội tại của nó. Bắt đầu vào trận đấu sẽ là ở dạng 100%. Và khi nó nhận sát thương chí tử thì nó sẽ bị phân tách ra thành hai dạng nhỏ hơn. Ví dụ đây là dạng 100%. Khi nhận sát thương chí tử nó sẽ phân tách thành hai dạng 50% và dạng 50% khi phân tách thành hai dạng 10% khi mà bên của bạn có chỗ trống. Còn nếu bên bạn mà không có chỗ trống ấy, thì nó sẽ chỉ phân tách ra thành một con thôi. Ở đây dạng 100% vừa tách thành hai con dạng 50% này. Và mỗi lần phân tách như vậy thì nó đặt lên ngẫu nhiên hai mục tiêu hiệu hướng tế bào. Và khi mà dạng 50% này bị chết thì lại chuyển thành dạng 10%. Và tối đa như các bạn thấy trong các trận đấu nó có đến 4 con Gigade dạng 10%. Dạng này chết là chết hẳn luôn. Về cái nội tại đầu tiên của dạng 100% này, đó là khi bị tấn công bởi địch nào mà máu gốc thấp hơn nó thì sát thương của sẽ bị giảm đi 20%. Và khi mà con Gigade này tấn công lên địch nào mà địch đó lại
nhiều máu hơn nó thì sát thương của Zigade được tăng thêm 30%. Và ở cái dạng 100% này, nếu mà địch nào mà đang có hiệu ứng tế bào đánh vào nó, mà khi mà Zigade máu thấp hơn 70% thì nó sẽ thu hồi cái tế bào đó để hồi cho bản thân 4% máu gốc. Với mỗi đồng đội hiện đang có của bạn ở bên bạn thì sẽ được thêm 4% nữa, nhưng mà không vượt quá 300% PA attack. Đồng thời thì những địch mà đang có hiệu ứng tế bào đánh vào con Zigade cũng sẽ bị giảm đi 15% sát thương. Ở dạng 50% này, những địch nào mà đang có hiệu ứng tế bào đánh lên nó thì sẽ bị giảm. Đồng thời nó đặt lên địch đó hiệu ứng mũi tên độc. Như bạn thấy là có hiệu ứng mũi tên độc này. Tiếp đến là cái dạng 10% này. Ở dạng 10% này, những địch nào mà đang có hiệu ứng tế bào đánh lên dạng 10% này thì sát thương nó sẽ giảm đi 5%. Và đồng thời Zigade nó sẽ dạng 10% nó sẽ phản đòn lại địch đó bằng skill 1. Như bạn thấy, những con mà có hiệu ứng tế bào là con Zigade dạng 10% nó sẽ lao vào phản đòn luôn. Cuối cùng là Aura skill của Zigade. Tất nhiên là khi Zigade còn sống ở trên sân thì với mỗi đồng đội hệ tiên của bên bạn thì tỷ lệ hồi máu được cộng thêm 10%. Đồng thời giảm đi của địch, toàn địch 10% tỷ lệ hồi máu, nhưng mà tối đa giảm chỉ là 30% thôi. Skill tiếp theo đó là với mỗi đồng đội hệ bóng tối ở bên bạn thì máu gốc của địch sẽ bị giảm đi 10%, nhưng mà tối đa giảm chỉ là 30%. Với hệ rồng thì cứ với mỗi đồng đội hệ rồng có trong team của bạn thì những hệ rồng này sẽ được tăng thêm 10% sát thương, nhưng mà tối đa tăng chỉ là 30%. Cuối cùng là hệ đất. Với mỗi đồng đội hệ đất có trong team của bạn thì những Pokemon hệ đất này sẽ được sát thương thực và tối đa giảm là 30%. Cái đội hình kiểu như thế này về sau nó sẽ vừa đủ tiên, bóng tối, rồng và đất luôn. Thì mình đã giới thiệu hết về bộ skill của con Zigade này rồi. Thì làm về skill của con Zigade này có thể nói là rất là khó, vì nó có đến 3 dạng và phải chết thì mình mới có thể có cái dạng kia để review skill. Còn về các tính năng khác thì khi mà nó ra ở bản tiếng Anh thì mình sẽ review lại sau. Tại vì là cho đến thời điểm đó thì mình nghĩ là kiểu gì skill của những con S cộng này cũng sẽ được thay đổi thôi.